Tình yêu của một người phụ nữ dành cho gia đình có hình dáng ra sao nè? Quả thật nó không bao giờ là lời nói sáo rỗng. Có thể là phụ nữ yêu bằng tai, đàn ông yêu bằng mắt, nhưng gia đình thì luôn được yêu bằng sự chăm sóc ha. Nó hiện hữu cực kỳ sống động luôn qua từng sự chăm chút tỉ mỉ mà người phụ nữ dành cho chồng và các con. Gia đình của cô ấy đang được chăm sóc bằng tất cả sự trân trọng đó nha. Nhưng mấy hôm nay mình nghe người ta xì xào về việc chị ấy nấu bữa cơm 5 người chỉ với giá 50.000 đồng. Họ bảo ít thế sao mà đủ chứ, sao mà gọi là thương. Số tiền đó chưa mua nổi nửa ký thịt thì chất lượng kiểu gì? Phải chăng tình yêu thương của người vợ, người mẹ bây giờ có thể được định giá bằng số tiền đi chợ? Có phải cứ cầm 500.000 đồng mua đồ ăn mới là thương chồng con, còn chi tiêu 50.000 đồng là ngược đãi gia đình? Mình chợt nhớ về những ngày xưa cũ, cái thời mà cả nước còn khó khăn, ba mẹ mình đã nuôi chúng mình khôn lớn bằng những mâm cơm chắc chiêu từ đồng tiền lẻ. Mẹ luôn ưu tiên dành những gì tốt nhất cho chồng, cho con để có sức đi làm, đi học. Có những bữa chỉ là dĩa rau hái ngoài vườn, tô nước rau luộc phát chanh, thêm vài con tép khô xào, vậy mà cả nhà ăn sạch bách nồi cơm, tiếng cười giòn tan cả gian bếp nhỏ. Tình yêu thì vốn không có bảng giá đâu nha. Lựa chọn chi tiêu 50.000 đồng hay 500.000 đồng thực chất phụ thuộc vào hoàn cảnh và thói quen của mỗi nhà, đúng không ạ? Nhưng có một điều chắc chắn rằng không ai có quyền dùng số tiền ấy làm thước đo để đánh giá trái tim của một người phụ nữ. Người mẹ nấu bữa cơm 50.000 đồng có khi phải tính toán nát óc, đi mòn gót qua mấy sạp rau để chọn bó tươi nhất rẻ nhất. Đó chẳng phải là sự chăm chút sao? Hôm nay thì mình vào bếp với thực đơn giản dị thôi, nhưng gia đình mình thích có canh củ đậu nấu tôm khô, vị thanh mát của củ đậu quyện với chút ngọt đậm của tôm khô, giải nhiệt cực tốt luôn nha. Có đậu hũ kho tóp mỡ, miếng đậu thì mềm thấm vị, gặp thêm miếng tóp mỡ béo ngậy giòn sừng sực, ăn với cơm nóng thì đúng là tốn cơm vô cùng. Thêm súp lơ và đậu que xào xanh mướt, vừa ngon lại đủ chất xơ. Nhìn cả nhà ngồi quây quần cùng nhau gắp miếng đậu húp chén canh, mình nhận ra rằng giá trị của một bữa cơm không nằm ở việc nó sang hay hèn, mà nằm ở chỗ chúng ta có đang ngồi cùng nhau hay không. Có thể có bữa cơm nhà mà chi phí có khi chỉ bằng một ly cà phê sang chảnh, nhưng giá trị tinh thần nó tạo ra lại vô giá ha. Khi chúng mình cùng ngồi lại chia sẻ về một ngày dài, gắp cho nhau miếng ngon, đó mới là lúc hạnh phúc thực sự hiện hữu. Những bữa cơm này sẽ theo con trẻ đến tận khi trưởng thành, là mùi và vị nhà mà không một nhà hàng 5 sao nào có thể sao chép được, đúng không ạ? Người vợ, người mẹ sẽ luôn nấu những món mà người thân thích. Tự hiểu nhau đó, số tiền 500.000 đồng chưa chắc mua được nếu thiếu đi trái tim người nấu. Bữa cơm nhà là nơi gắn kết, là nơi tạo nên những ký ức mà dù sau này đi ăn sơn hài hảo vị ở đâu, chúng ta cũng chẳng thể tìm lại được. Đừng để những con số làm lu mờ đi sự ấm áp ha. Hãy cứ yêu thương gia đình theo cách riêng của mình nè, bởi vì chỉ cần tâm huyết đặt vào thì món dân dã nào cũng trở thành mỹ vị nhân gian nha. Gia đình mình cảm thấy thật may mắn khi có được những khoảnh khắc vui vẻ, bình yên, ấm áp này. Mong được chia sẻ những điều bình dị mà tích cực ấy. Nhà Minh Linh xin cảm ơn thật nhiều nè.